Chiến dịch Barbarossa là một trong những trận chiến quan trọng và đẫm máu nhất với sự tham gia của hai cường quốc Liên Xô và Đức. Bắt đầu vào mùa hè năm 1941, chiến dịch này không chỉ là cuộc đụng độ giữa hai quân đội mà còn là một cuộc chiến tranh ý thức hệ đầy thù hận và những quyết định mang tính sống còn. Mặc dù chiến tranh đã đi qua hơn 70 năm, nhưng những hậu quả và ảnh hưởng của cuộc chiến này vẫn còn in đậm trong lòng người dân các quốc gia liên quan. Từ những chiến thắng huyền thoại của Hồng quân đến những cuộc tàn sát và mất mát không thể đếm xuể, chiến dịch Barbarossa không chỉ là những trận chiến khốc liệt mà còn là bài học đau đớn về sự mất mát, lòng kiên cường và sự hy sinh quả cảm của những chiến sĩ Hồng quân Liên Xô. Hãy cùng khám phá những khoảnh khắc lịch sử trong video này, nơi những âm hưởng của một thời kỳ đẫm máu vẫn văng vẳng qua từng trận đánh, qua từng ký ức không bao giờ phai mờ. Hãy xem để hiểu rõ hơn về cuộc chiến kinh hoàng này và những di chứng kéo dài đến ngày nay. Chiến dịch Barbarossa, còn được gọi là cuộc xâm lược của Đức vào Liên Xô, là mật danh của chiến dịch xâm lược Liên Xô do quân đội Đức Quốc xã tiến hành trong chiến tranh thế giới thứ hai, với tên ban đầu là kế hoạch Otto và được đích thân Adolf Hitler đổi thành Barbarossa theo biệt hiệu của vị hoàng đế La Mã thần thánh Friedrich I ở thế kỷ 12 vào ngày 18 tháng 12 năm 1940. Chiến dịch có mục tiêu là nhanh chóng chiếm đóng phần lãnh thổ phía Tây, đường ranh giới nối liền giữa hai thành phố Arkhangelsk và Astrakhan, thường được gọi là tuyến AA của Liên Xô, được mở màn vào sáng Chủ nhật ngày 22 tháng 6 năm 1941 trên toàn bộ tuyến biên giới phía Tây của Liên Xô và thực tế kết thúc vào cuối năm 1941 trước cửa ngõ Moscow. Trong toàn bộ chiến dịch, mặc dù quân đội Đức Quốc xã đã giành được một số chiến thắng vang dội ở cấp độ chiến thuật, chiếm được phân nửa lãnh thổ châu Âu của Liên Xô, trong đó có một số vùng kinh tế quan trọng, nhưng không hoàn thành mục tiêu mà kế hoạch đã đề ra. Kể từ sau khi đợt tấn công Moscow bị bẻ gãy vào tháng 1 năm 1942, quân đội Đức Quốc xã đã không còn đủ sức để tổ chức một đợt tấn công nào khác trên toàn bộ mặt trận, khiến chiến lược đánh nhanh, thắng nhanh trước mùa đông năm 1941-1942 của Hitler hoàn toàn thất bại. Thất bại về mặt chiến lược của chiến dịch Barbarossa là một bước ngoặt quan trọng buộc Hitler phải tham gia vào một cuộc chiến tranh tổng lực mà nước Đức Quốc xã và phe đồng minh kém thế tương quan về năng lực sản xuất công nghiệp và khả năng tổng động viên so với Liên Xô và phe đồng minh, dẫn tới sự suy yếu rồi thất bại hoàn toàn trong chiến tranh thế giới thứ hai. Về mặt lịch sử thì chiến dịch Barbarossa được ghi nhận là một chiến dịch quân sự có quy mô lớn nhất về quân số tham chiến và cũng là chiến dịch đẫm máu nhất với con số thương vong lớn chưa từng có trong lịch sử thế giới. Bối cảnh trước chiến dịch. Về phía Liên Xô, từ năm 1933, sau khi Adolf Hitler lên cầm quyền và tái quân sự hóa nước Đức, chính sách nhất quán của Liên Xô là thiết lập một nền an ninh chung tại châu Âu, duy trì và bảo vệ những điều khoản của Hiệp ước Versailles năm 1919. Chính sách này đã được thể hiện qua việc Liên Xô kiên trì đàm phán với các nước Tây Âu về một hiệp ước an ninh chung nhưng lại gặp phải thái độ nghi ngờ từ phía đồng minh trong tương lai. Theo nhà sử học Henry Payne, bằng hiệp ước Munich năm 1938, họ đã thừa nhận việc Đức thôn tính Áo, bỏ mặc tiệp khắc cho Đức xâm chiếm và mở cửa cho Đức tấn công sang phía đông. Mặc dù đạt được những thành tựu quan trọng về kinh tế quốc phòng, nhưng trang bị vật chất dành cho chiến tranh của Liên Xô vào năm 1941 vẫn còn thua kém về số lượng so với nước Đức. Các biện pháp tổ chức lại quân đội và thực tập tác chiến theo chiến tranh hiện đại vẫn còn đang ở trong giai đoạn triển khai. Xét về từng khía cạnh thì mặc dù đã có ý thức và những hành động thiết thực để bảo vệ đất nước, nhưng nhìn một cách tổng thể, Liên Xô vẫn chưa hoàn toàn được chuẩn bị tốt để đón nhận một cuộc chiến tranh tổng lực. Cuộc tấn công bất ngờ vào ngày 22 tháng 6 năm 1941 của quân đội Đức Quốc xã đã làm bộc lộ toàn diện những điểm yếu của Liên Xô trong chiến lược phòng thủ quốc gia, và nó chỉ được sửa chữa triệt để sau những tháng ngày thất bại trên các mặt trận. Về phía Đức Quốc xã, năm 1939, với thuyết không gian sống Lebensraum do Hitler khởi xướng, phe trục gồm các nước Đức, Ý, Nhật
đã có thỏa thuận chia nhau các phần lãnh thổ trên toàn thế giới. Đến giữa năm 1941, nước Đức Quốc xã cùng với đồng minh là nước Ý dưới chế độ phát xít Mussolini đã thôn tính hầu hết phần phía Tây lục địa châu Âu, trừ Thụy Sĩ, Thụy Điển và Tây Ban Nha dưới chế độ độc tài Francisco Franco, là một đồng minh thân cận của Hitler. Bắt đầu từ nước Áo năm 1937, tiếp khắc vào năm 1938, nước Đức tấn công Ba Lan vào tháng 9 năm 1939, chính thức mở màn chiến tranh thế giới lần thứ hai. Ngày 9 tháng 4 năm 1940, Đức tấn công Na Uy và Đan Mạch. Ngày 10 tháng 5, Đức tiếp tục chuyển sang tấn công Bỉ, Hà Lan, Luxembourg và Liên quân Pháp-Anh trên lãnh thổ của Pháp. Chỉ trong vòng 6 tuần, nước Pháp dưới sự lãnh đạo của thống chế Philippe Pétain đã phải ký văn kiện đầu hàng tại rừng Compiègne. Cùng lúc đó, nước Đức cũng chiếm xong Đan Mạch, Na Uy, khống chế biển Bắc và biển Baltic. Từ ngày 7 tháng 9 năm 1940, không quân Đức Quốc xã mở đầu kế hoạch Sư tử biển tấn công nước Anh và Hải quân Hoàng gia Anh nhằm dọn con đường cho quân Đức đổ bộ. Ngày 14 tháng 11 năm 1941, trung tâm công nghiệp Coventry của Anh bị ném bom hủy diệt. Ngày 6 tháng 4 năm 1941, Đức Quốc xã tấn công Nam Tư và Hy Lạp, buộc Nam Tư đầu hàng vào ngày 18 tháng 4 và Hy Lạp đầu hàng vào ngày 27 tháng 4. Ngay sau đó, nhiếp chính vương Hungary là Miklós Horthy, Thủ tướng Rumani là Ion Antonescu và vua Bulgaria là Boris III cũng tuyên bố đặt đất nước của mình dưới sự bảo hộ của đế chế thứ ba, tức là đế chế của Đức Quốc xã. Trong các chiến dịch ở thời điểm này, quân đội Đức Quốc xã đã nhanh chóng giành những thắng lợi vang dội bằng phương thức chiến tranh chớp nhoáng Blitzkrieg. Trong đó, các mũi thọc sâu tốc độ cao của lực lượng thiết giáp hùng hậu được hỗ trợ của không quân với mật độ áp đảo. Với sự tự tin cao độ, Adolf Hitler và các nhà hoạch định quân sự của nước Đức cho rằng đã đến lúc chĩa mũi Blitzkrieg vào Liên Xô để kết thúc cuộc chiến. Ý đồ tấn công Liên Xô của Đức Quốc xã. Vào mùa hè năm 1940, khi nước Đức bắt đầu gặp phải cuộc khủng hoảng về nguồn nguyên liệu dành cho công nghiệp và khả năng về một cuộc xung đột với Liên Xô tại khu vực Ban Căng đang đến gần, một cuộc tấn công xâm lược Liên Xô gần như là giải pháp duy nhất đối với Hitler. Trong khi chưa có một kế hoạch cụ thể nào được lập ra, tháng 6 năm 1940, Hitler nói với một trong những tướng lĩnh của ông rằng những chiến thắng ở Tây Âu cuối cùng đã khiến ông ta rảnh tay để lo cho kế hoạch quan trọng thực sự của mình, cuộc quyết đấu một mất một còn với những người Bolshevik. Mặc dù các tướng lĩnh của Hitler cố khuyên ông ta rằng chiếm đóng miền Tây nước Nga sẽ rút cạn sinh lực nhiều hơn là giảm nhẹ gánh nặng cho nền kinh tế Đức vào thời điểm này, nhưng vị quốc trưởng Đức lại đề cập đến những lợi ích có được khi đánh bại Liên Xô. Lợi ích thứ nhất, khi Liên Xô bị đánh bại, tình trạng khan hiếm nhân lực trong nền công nghiệp Đức sẽ chấm dứt do một phần lớn binh sĩ Đức sẽ được giải ngũ sau chiến tranh. Thứ hai, Ukraine sẽ trở thành nguồn cung cấp lương thực lớn cho Đức Quốc xã. Thứ ba, biến Liên Xô thành nguồn cung cấp lao động nô lệ sẽ có phần lớn trong việc tăng cường vị thế, địa chính trị của nhà nước Đức phát xít. Thứ tư, đánh bại Liên Xô sẽ khiến các quốc gia đồng minh, đặc biệt là nước Anh, bị cô lập sâu sắc hơn nữa. Thứ năm, nền kinh tế Đức Quốc xã đang cần một nguồn cung cấp dầu mỏ lớn, chiếm được vựa dầu Baku của Liên Xô sẽ giúp Đức đạt được điều đó. Sau này, tại tòa án Nürnberg, Albert Speer, Bộ trưởng Bộ Vũ trang và Công nghiệp Chiến tranh của Đức, đã nói trong cuộc thẩm vấn ông, chính nhu cầu về dầu mỏ là một động lực chủ yếu trong quyết định xâm lược Liên Xô của phát xít Đức. Kế hoạch Barbarossa hình thành trong tình hình chính trị ngoại giao tại châu Âu có nhiều diễn biến phức tạp. Ngày 29 tháng 9 năm 1938, nước Đức Quốc xã đã ký kết với Ý, Anh và Pháp Hiệp ước Munchen và kết quả của nó là nước Đức đã thôn tính Tiệp Khắc. Ngày 20 tháng 8 năm 1939, cuộc đàm phán tay ba gồm Liên Xô, Anh, Pháp đã kết thúc thất bại do một quyết định được coi là dại dột về chính trị của Ba Lan và thái độ thiếu hợp tác của phía Anh. Thất bại lớn nhất trong cuộc đàm phán tay ba tại Moscow là đã không lập được khối liên minh quân sự giữa ba cường quốc này để đảm bảo cho chính sách an ninh chung châu Âu. Nhằm tránh một cuộc đối đầu Xô-Đức,
Ngày 23 tháng 8 năm 1939, Liên Xô đã ký kết với Đức Hiệp ước không xâm phạm Xô Đức kèm theo một nghị định thư bí mật về phân chia vùng ảnh hưởng của hai bên ở Đông Âu. Ngày 1 tháng 9 năm 1939, nước Đức Quốc xã đã tấn công Ba Lan và chiếm 2/3 lãnh thổ phía Tây của nước này chỉ sau 10 ngày. Liên Xô cũng đưa quân đội vào vùng Đông Ba Lan để thu hồi lại những vùng lãnh thổ phía Tây của đế quốc Nga trước đây, vốn đã bị mất vào tay Ba Lan từ thập niên những năm 1920. Ngày 23 tháng 11 năm 1939, chỉ 3 tháng sau khi ký hiệp ước không xâm lược với Liên Xô, Hitler tuyên bố: "Chúng ta đã có một hiệp ước với người Nga, nhưng các hiệp ước chỉ được tôn trọng khi chúng ta có lợi." Như vậy, ý định tấn công Liên Xô đã được Hitler ấp ủ từ năm 1939. Đức chưa tiến hành ngay vì họ muốn đánh bại hai đối thủ là Pháp và Anh để giải quyết mặt trận phía Tây, sau đó mới dồn toàn lực để tấn công Liên Xô. Về binh lực các bên, quân đội Đức Quốc xã và các nước phụ thuộc Đức, bộ máy công nghiệp quân sự khổng lồ của nước Đức đến năm 1940 đã cho ra sản lượng 76% so với năm 1939 và gấp 2,2 lần năm 1938. Năm 1940, nước Đức sản xuất được hơn 19 triệu tấn thép, 14 triệu tấn gang, 63 tỷ kWh điện. Nền công nghiệp và quân đội này cần một khối lượng dầu hỏa khổng lồ, nhưng nước Đức và các vùng Đức chiếm đóng đều không có nhiều dầu hỏa. Ba trung tâm sản xuất dầu lửa lớn nhất nằm dọc lưu vực sông Danube phía nam thành phố Viên, đồng bằng Hungary và vùng phụ cận Ploiești của Romania chỉ cung cấp sản lượng không quá 2 triệu thùng mỗi năm. Đến năm 1940, quân đội Đức không kể đồng minh của Đức đã có 214 sư đoàn, trong đó có 21 sư đoàn xe tăng, 14 sư đoàn xe cơ giới, tổng cộng là 7,2 triệu quân, trong đó có hơn 5 triệu quân thường trực và 2 triệu quân dự bị. Lục quân Đức được trang bị tốt với các loại tiểu liên Mauser và MP-38-40, dần dần thay thế súng trường bắn phát một. Theo Grigory Doberins, tính đến ngày 21 tháng 6 năm 1941, quân đội phát xít Đức và đồng minh phe trục gồm Phần Lan, Ý, Hungary, Rumania, Croatia, Slovakia và quân Tây Ban Nha của Franco bao gồm 190 sư đoàn, trong đó có 152 sư đoàn Đức, 38 sư đoàn các nước đồng minh với tổng số quân là 5,3 triệu người, tập trung dọc theo hơn 2.900 km biên giới, khoảng 1.800 dặm. Từ bờ biển Baltic phía Bắc đến bờ biển Đen phía Nam, một số lượng khổng lồ phương tiện chiến tranh được triển khai gồm có xe tăng và pháo tự hành khoảng 5.000 chiếc, trong đó có hơn 2.500 chiếc hạng trung gồm các loại Panzer III, Panzer IV, Stuka III cùng một số loại xe chiến lợi phẩm thu được từ Ba Lan, Pháp và Tiệp Khắc. Xe bọc thép tổng cộng có 3.410 chiếc. Xe cơ giới không kể xe tăng và xe bọc thép thì có khoảng 600.000 chiếc, gồm xe kéo pháo, xe vận tải, xe công trình, xe thông tin, mô tô 3 bánh của bộ binh cơ giới. Về pháo, Đức có khoảng 47.000 khẩu, trong đó có hơn 10.000 khẩu trọng pháo cỡ nòng trên 85mm. Về máy bay chiến đấu, Đức Quốc xã sở hữu 4.940 chiếc, trong đó có hơn 2.000 chiếc Mi-109, các kiểu CDE. Máy bay vận tải quân sự có 60 chiếc, tàu chiến hơn 300 chiếc, trong đó có 85 tàu tuần dương, 105 tàu khu trục, 86 tàu ngầm các loại. Để thực hiện kế hoạch Barbarossa, nước Đức đã huy động 3/4 quân đội cùng với quân đội của nhiều nước đồng minh với Đức tại châu Âu, chỉ để lại 1/4 quân số và phương tiện tại Tây Âu và Bắc Phi. Về phía quân đội Liên Xô, trước ngày 22 tháng 6 năm 1941, nền công nghiệp quốc phòng Liên Xô đã có sự phát triển mạnh sau kế hoạch 5 năm lần thứ 3 1936-1940. Năm 1940, Liên Xô sản xuất được gần 18 triệu tấn thép, 15 triệu tấn gang, 48 tỷ kWh điện. Mặc dù Liên Xô liên tục tăng trưởng trang bị cho quân đội, nhưng đến sát trước cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại, trang bị của quân đội Liên Xô vẫn thua kém quân đội Đức cả về số lượng, về chất lượng vũ khí, khí tài, trang bị quân sự. Do yêu cầu của chiến tranh, công nghiệp quốc phòng Liên Xô có bước phát triển lớn. Tới năm 1938, so với đầu năm 1930, sản xuất xe tăng Liên Xô đã tăng gấp 3 lần. Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 1939 tới ngày 22 tháng 6 năm 1941, Hồng quân đã được trang bị hơn 7.000 xe tăng. Và nếu chỉ tính riêng năm 1941 thì Hồng quân đã được cung cấp gần 5.500 xe, 29.637 pháo dã chiến, 52.407 súng cối.
Tổng số pháo và súng cối tính cả Đài Bắc trên xe tăng là 92.578. Theo tướng Zhukov, thì về mặt số lượng và chất lượng, các súng cối của Liên Xô đã vượt khá xa các súng cối của Đức. Năm 1939, Liên Xô cho xây thêm 9 nhà máy sản xuất máy bay và 7 nhà máy sản xuất động cơ. Ngoài ra, còn có 7 nhà máy khác chuyển sang chế tạo sản phẩm cho máy bay. Cuối năm 1940, công nghiệp sản xuất máy bay Liên Xô đã tăng lên 70%. Tướng Zhukov khẳng định rằng chỉ sau 1 năm đến 1 năm rưỡi, không quân Liên Xô đã được nâng cấp bằng các loại máy bay mới có sức chiến đấu mạnh mẽ. Tuy nhiên, số lượng máy bay kiểu mới chưa được chế tạo đủ nhiều, nên khoảng 75 đến 80% tổng số máy bay của Liên Xô vẫn là những loại cũ sản xuất từ trước năm 1937. Các máy bay đời cũ này bị thua những loại máy bay kiểu mới của Đức về các chỉ tiêu kỹ thuật. Còn nếu xét về tổ chức chiến thuật, thì trình độ phi công, không quân Đức đã có sẵn 3 năm chinh chiến khắp châu Âu nên rất dày dạn kinh nghiệm chiến đấu. Còn phi công Liên Xô thì phần lớn chưa qua thực chiến hoặc chưa hoàn thành xong khóa huấn luyện khi chiến tranh nổ ra. Đến giữa năm 1941, quân đội Liên Xô có tổng quân số khoảng 5 triệu người, trong đó 3,2 triệu quân bố trí ở trên phần lãnh thổ châu Âu của Liên Xô, chịu trách nhiệm phòng thủ 3.375 km đường biên giới. Chỉ có hơn 800.000 quân bố trí tại Viễn Đông để đối phó với Nhật Bản, 500.000 quân bố trí ở các nước Cộng hòa vùng Trung Á, 500.000 quân bố trí tại Cuban và ở Caucasus. Lực lượng này được biên chế và trang bị như sau. Về bộ binh có 170 sư đoàn, tại phần lãnh thổ châu Âu có 149 sư đoàn. Về pháo binh có 29.673 pháo dã chiến, 52.407 súng cối các cỡ. Về xe tăng, gần 20.000 chiếc, trong đó có khoảng 12.000 chiếc đóng ở phần lãnh thổ châu Âu. Tuy số lượng đông đảo, nhưng phần lớn là xe tăng hạng nhẹ, có giáp mỏng và hỏa lực yếu như T-26, BT-5. Theo tiêu chuẩn ngày nay thì những chiếc xe tăng này giống như xe thiết giáp hơn là xe tăng. Liên Xô lúc đó có khoảng 1.861 xe tăng hạng trung và hạng nặng, trong đó có 508 chiếc KV-1, KV-2 và 967 chiếc T-34. Khi chiến sự nổ ra, các đơn vị thiết giáp vẫn còn trong quá trình xây dựng, các tổ lái chưa được huấn luyện đầy đủ, nhiều đơn vị thiếu đạn dược, nhiên liệu, thậm chí thiếu cả tổ lái và đội kỹ thuật. Do vậy, nhiều xe đã bị trục trặc hoặc hết nhiên liệu và bị loại khỏi vòng chiến dù chưa hề giao chiến với địch. Về máy bay, Liên Xô có khoảng 17.745 chiếc, trong đó có 3.719 chiếc kiểu mới gồm 2.030 chiếc tiêm kích các loại IAK-1, MiG-3, Lager-3, 460 chiếc PE-2, 249 chiếc IL-2, 980 chiếc I-16. Những chiếc còn lại là loại cũ và tốc độ chậm. Thậm chí có cả máy bay 2 tầng cánh làm bằng gỗ từ thời chiến tranh thế giới lần thứ nhất. Việc huấn luyện phi công chưa tiến hành xong, phi công đã qua đào tạo đầy đủ cũng rất ít. Ví dụ không quân Liên Xô có 201 chiếc MiG-3 và 37 chiếc MiG-1 hoạt động được vào ngày 22 tháng 6 năm 1941, nhưng chỉ có 4 phi công đã được huấn luyện để sử dụng các loại máy bay này. Nhiều phi công Liên Xô ở tiền tuyến chỉ từng lái máy bay có 4 tiếng đồng hồ. Lực lượng Hải quân Liên Xô sát chiến tranh có gần 600 tàu chiến, 211 tàu ngầm, hơn 1.000 pháo phòng thủ bờ biển, với trên 2.500 máy bay, gần 270 tàu các loại được đóng vào sát cuối năm 1940. Nhiều căn cứ hải quân mới được xây dựng, trong khi các khu vực ở vùng Baltic, Biển Đen và Biển Bắc Cực được Hồng quân củng cố thêm. Như vậy, chúng ta vừa cùng nhau điểm lại những bước đi đầu tiên đầy tham vọng và tàn bạo của Đức Quốc xã khi khởi động chiến dịch xâm lược Liên Xô, chiến dịch Barbarossa. Từ những tính toán chiến lược của Hitler đến sự bất ngờ của Hồng quân, đây chỉ mới là phần mở đầu cho một cuộc xung đột đẫm máu nhất trong lịch sử nhân loại. So sánh tương quan lực lượng giữa hai bên trước khi nổ ra chiến dịch Barbarossa, thì quân đội Đức Quốc xã rõ ràng có kinh nghiệm chiến đấu hơn, nhưng mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Trong phần 2, chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi diễn biến khốc liệt của chiến trường phía Đông, những trận đánh then chốt, những sai lầm chí mạng và sự trỗi dậy bất ngờ của Hồng quân Liên Xô. Liệu Đức Quốc xã có đạt được mục tiêu chớp nhoáng hay sẽ sa lầy trong cơn ác mộng do chính họ tạo ra? Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo các bạn nha. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại lời bình luận phía dưới. Bạn nghĩ điều gì là sai lầm lớn nhất của Hitler trong giai đoạn đầu của chiến dịch? Hẹn gặp lại các bạn ở phần tiếp theo. Chúc các bạn có những khoảng thời gian vui vẻ khi xem video này.
thân ái chào các bạn.